Hello mọi người, khoảng một tuần nữa thì tới Halloween, sẵn Diễm chia sẻ một công thức bánh mì rất là ngon. Cái bánh mì này á, thì đảm bảo mấy em nhỏ thích lắm, tại vì cái tạo hình nó cũng dễ thương, mà mình có thể làm ở trong nhân mặn cũng ngon, mà nhân ngọt cũng ngon nữa. Cái vỏ bánh mì thì nó mềm và nó rất là xốp. Thì cách làm như thế nào? Mời mọi người cùng vào bếp làm món bánh mì này với Diễm nha. Đầu tiên thì mình đi cân bột, Diễm cân vô đây 500g bột bánh mì. Mình dùng bột bánh mì cũng được, thì Diễm dùng ở đây cái bột này là cái protein 11,2%, Diễm thấy vẫn ngon. Tiếp theo là 2,5 muỗng cà phê men nở thì cân là 6g nha. Sau đó mình dùng cái phới lòng mình khuấy cho men nở và bột nó đều với nhau. Về sữa thì tùy cái bột mì mình dùng thì dao động từ 180 cho tới 200ml nha, Diễm đong 190ml. Dầu sẽ là 80ml. Và 4 muỗng canh đường thì Diễm cân là 65g. Và 1 muỗng cà phê muối thì khoảng cỡ 3 tới 4g nha. Tiếp theo là 80g bơ không có muối, tại vì mình đã cho muối rồi nên mình sẽ sử dụng bơ nhạt mình cho bơ mặn thì nó làm cho cái bánh mì mình nó mặn quá, nó không ngon. Bây giờ mình sẽ mang cái nồi này mình làm cho cái sữa nó ấm lên, giúp cho bơ nó tan đi một phần đó. Mình chỉ làm cho nó nóng thôi nha, chứ không phải sôi ha. Khi mà mình thấy lượng bơ nó tan được 1/2 rồi đó thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục khuấy cho bơ nó tan nha. Đó, cục bơ vẫn còn như vậy nè. Thì mình cứ khuấy, khi mà bơ tan thì mình ngưng được và mình để ở đây. Diễm có 2 cái trứng gà thì Diễm sẽ lấy một cái lòng đỏ, Diễm để dành tí xíu nữa mình phết lên mặt bánh còn lại thì mình cho vô bánh hết luôn. Mình cho thêm một cái lòng trắng trứng thì cái bột bánh của mình nó vẫn ngon. Diễm đánh cho cái lòng đỏ và lòng trắng này nó đều với nhau, không cần phải đánh nhiều mình thấy hơi đều là được. Sau đó Diễm cho cái hỗn hợp trứng này vô cái hỗn hợp bơ sữa. Thì mình khuấy đều tay rồi mình cho vô nha. Tại vì nếu mà cái hỗn hợp sữa này nó còn nóng có thể làm chín trứng thì không có ngon. Mình cho vô mình khuấy đều tay. Rồi lúc này nếu mà cái hỗn hợp sữa của mình nó đã nguội bớt rồi, nó còn ấm thôi chứ không phải nóng thì mà mình mang vô mình cho vô bột nha. Mình nhớ kiểm tra lấy ngón tay cảm giác đó là ấm chứ không phải nóng là được. Tại cho nóng quá thì cái men nó sẽ bị chết đó. Diễm cho vô, Diễm dùng cái đồ quậy bột nè, Diễm trộn lên cho mình thấy không còn bột khô nữa thì mình cho vô máy mình nhồi, hoặc là mình nhồi tay cũng được nha. Mình bật máy lên Diễm sẽ để ở số 1 và mình nhồi trong vòng 10 phút Sau 10 phút thì mình ngưng lại, mình tém bột và mình mới tiếp tục mình nhồi tiếp. Thì cái bột này Diễm lưu ý là nó sẽ nhão nha, nhưng mà nó không có bị dính tay, rất là dễ tạo hình. Cái này là sau 10 phút rồi nè. Bột nó dẻo và nó dai. Mình dùng cái đồ phết bột đó, mình tém lại cho nó gọn rồi mình tiếp tục mình nhồi. Thì cái đợt nhồi thứ hai này Diễm sẽ tăng lên số 2 nha, và mình sẽ nhồi trong vòng 10 phút nữa là bột nó đạt. Bột đạt là mình nhìn vào mình thấy nó róc khỏi cái thành của cái thau quết bột Hoặc là mình cũng có thể kiểm tra, thì bây giờ Diễm lấy cục bột ra để Diễm kiểm tra. Cái này là Diễm nhồi chính xác là 20 phút tổng cộng. Thì cái cục bột nó dẻo và nó nhão, nhưng mà nó không bị dính tay nha, rất là ngon luôn. Kiểm tra bột đạt bằng cách là mình có thể mình cầm một miếng bột rồi mình kéo nó lên. Nếu mà nó có một cái màng thì là bột nó đạt. Đó, cái bột này chỉ có 11,2% protein thôi, nhưng mà mình nhồi đúng thì cũng ngon. Hoặc là mình ấn vào đó, mình thấy có độ đàn hồi tốt như vậy là nhồi đủ Bây giờ mình đậy bột kín lại và mình ủ bột. Thì tùy nhiệt độ nhà mình thì nhà Diễm Diễm ủ cái này là 90 phút nó mới nở gấp đôi nha. Quan trọng là bột nó nở gấp đôi là được. Sau 90 phút nó nở lên được như vậy nè. Mình ấn vô thử mình thấy bột nó không có đàn hồi lên lại là được. Diễm lấy bột ra mình không có cần phải nhồi gì lại mình chỉ tém cho cái cục bột nó gọn trở lại cho cái bọt khí nó ra bớt chứ không nhiều Đó, mình kéo nó ra xong rồi mình xếp vô lại. Cái công thức bột này thì mình không có cần phải dùng bột áo luôn nó không có bị dính. Bây giờ Diễm chia bột thì cái cục bột này Diễm chia ra 12 phần, mỗi phần là khoảng cỡ 80g nha, tùy cái lượng sữa mình cho vào thì nó chênh lệch khoảng cỡ từ 78 cho tới 80g.
hoặc là mình chia bằng mắt thường cũng được, hoặc nếu mình muốn cho thật đều thì mình dùng cân. Sau đó mình xếp cục bột, mình xe cho nó tròn lại, không cần phải quá là kỹ cái khâu này ha, chỉ cần làm cho cục bột nó hơi tròn là được. Đó là như vậy. Rồi bây giờ á, mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại cho bột nó không có bị khô á. Mình để ở đây cho bột nó nghỉ 15 phút nha. 15 phút sau mình sẽ lấy mình tạo hình á, thì nó dễ hơn, cái bột nó không có bị co giãn nhiều. Bây giờ Diễm đi giới thiệu cái phần nhân. Thì nhân á, Diễm sẽ làm 6 cái là cho xúc xích ha. Cái nhân này rất là dễ, mình có thể làm nhân thịt nguội phô mai, hoặc là mình cũng có thể làm nhân thịt bằm. Cái gì mình thích mình cho vô cũng đều ngon. Về cái bánh ngọt á, thì Diễm dùng cái Nugatti này, Diễm không biết tiếng Việt gọi là gì, nhưng mà cái này là cái giống như là sô-cô-la xong nó trộn với mấy cái loại hạt á, cũng ngon lắm. Bột sau 15 phút rồi á, mình lấy mình ấn dẹp, sau đó mình cán bột ra mỏng theo cái chiều dọc ha, để mình cán sao dừa cho vừa cái cây xúc xích của mình là được. Diễm sẽ chừa ra tí xíu á, Diễm dùng cái đồ cắt pizza nè, Diễm cắt thành những cái đường như vậy á, thì mình cuốn lại á, nó sẽ đẹp, nó ra được cái hình giống như là cái con sâu á. Mình díp mấy cái mí lại nha, để vô trong khuôn. Mình để cái mí ở dưới á, không mấy là lúc mình nướng lên thì nó sẽ bung ra, nó hết đẹp. Tém lại, mình giữ cho nó chặt, nó nằm yên ngay đây. Nugatti á, thì Diễm cho 1/2 muỗng canh ha, cho nhiều quá thì ăn nó ngán lắm. Đó, mình cũng cắt rồi mình cuộn lại. Nugatti thì mình cuộn rất dễ, tại vì nó mềm hơn, và mình tạo hình mình bẻ cong cong cho nó giống con sâu. Diễm lấy tí xíu bột có khoảng 10 gram á, Diễm cho vô 1/2 muỗng cà phê bột cacao, rồi mình nhồi á thành cái màu nâu nè, để mình làm mắt của con sâu. Còn nếu mà mình không muốn cũng được ha, mình chỉ quấn lại là được. Thoa tí xíu nước lên trên đây, rồi mình do cái cục bột thật là nhỏ nha, mình ấn cho nó dẹp rồi mình dán lên, tại vì to quá thì nướng nó dễ bị rớt ra. Vậy là Diễm đã tạo hình xong 12 con sâu rồi. Bây giờ mình sẽ để cho nó nghỉ 30 cho tới 45 phút á, cho nó nở khoảng cỡ 70% á, thì mình mang nướng được. Làm nóng lò thì 2 lửa trên và dưới nha. Nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Bây giờ mình làm cái hỗn hợp phết trứng. Thì cái lòng đỏ hồi nãy đó, Diễm cho thêm 2/3 muỗng canh nước. Mình khuấy lên cho đều và mình đi phết lên mấy con sâu của mình nha. Mình chỉ cần phết đều là được ha. Cái này thì không có cần đòi hỏi gì hết, nó rất là dễ. Phết trứng xong á, thì mình mang mình nướng liền luôn. Diễm nướng 6 cái bánh trước, thì đặt vô rãnh giữa của lò, và mình nướng trong vòng từ 13 cho tới 15 phút á. Mình thấy cái bánh đó, nó vàng đều hết là được. Với lượng 6 bánh như vậy thì Diễm nướng chính xác là 14 phút ha. Nướng xong thì mình lấy ra mình ăn liền luôn cũng được, hoặc là mình để lâu cái bánh này nó vẫn mềm lắm luôn. Cái bột này và ăn Diễm thấy nó vừa cho nhân ngọt và nhân mặn luôn. Cái này là bánh nhân ngọt nè, nó bóp nó mềm và vừa nướng xong thì rất là thơm. Để Diễm xé ra thử bên trong nha. Diễm cũng có một cái công thức bánh mì ngọt cũng rất là ngon, và cái bột này Diễm thấy nó cũng ngon luôn. Mỗi loại thì nó hơi khác nhau tí xíu, nhưng nó đều mềm và nó xốp, mềm lắm đó. Mình bóp vô mình thấy nó dẹp xuống như vậy luôn, và nó mềm mà nó dai vừa, có độ xốp ngon. Cái này là bánh xúc xích nè. Nhìn cái con sâu này nó mập quá đi. Đó, mình bóp vô mình thấy nó mềm. Vậy để Diễm cắt ra làm đôi nha. Bánh này nếu mà mình ăn không hết mình cất vô trong tủ đá khi ăn thì mình lấy ra mình hơ lại, hoặc là mình cho vô lò vi sóng cũng ngon. Mình để qua ngày hôm sau thì tất nhiên nó không ngon như là mới nướng, nhưng mà nó vẫn mềm ha. Đối với bánh mặn thì Diễm thấy mình chấm chung với tương cà chua thì rất là ngon. Diễm chúc mọi người thành công với món bánh mì này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.